Danh tính bạn gái mới của Phùng Thiệu Phong bị tiết lộ, Triệu Lệ Dĩnh sẽ cảm thấy thế nào nếu chứng kiến cảnh này? Gây nên làn sóng bàn tán sôi nổi. Gần đây, giới truyền thông đã chụp được hình ảnh Phùng Thiệu Phong dùng bữa tối cùng bạn gái và bạn bè. Sau bữa tối, cô bạn gái ăn mặc rất sang trọng và có khí chất phi thường này đã chào tạm biệt mọi người một cách tự nhiên và hào phóng. Cô ấy cư xử rất đúng mực và rõ ràng là cô ấy đã hoàn toàn hòa nhập vào vòng tròn bạn bè của Phùng Thiệu Phong. Mối quan hệ mới này ngay lập tức thu hút sự chú ý rộng rãi, nhiều cư dân mạng cho biết. Phùng Thiệu Phong từng bị Triệu Lệ Dĩnh bỏ rơi, giờ đây lại nằm trong lòng bàn tay của người khác. Một số cư dân mạng thậm chí còn nói đùa. Chẳng lẽ cô bạn gái mới này và Diệp Kha là cùng một thẩm mỹ viện? Mặc dù trong lời nói có chút đùa cợt nhưng không. Trong khi mối quan hệ mới của Phùng Thiệu Phong gây xôn xao dư luận, nó cũng khiến mọi người nhớ lại quá khứ của anh. Đặc biệt là xuất thân gia thế cao quý và những năm tháng nỗ lực hết mình trước khi trở nên nổi tiếng. Phùng Thiệu Phong người Thượng Hải bản địa, xuất thân từ một gia đình giàu có. Từ nhỏ, Phùng Thiệu Phong đã là đứa con cưng của gia đình. Anh ấy có khuôn mặt rất đẹp trai và thường bị nhầm là con gái khi còn nhỏ. Mẹ cậu không hề che giấu tình yêu của bà dành cho vẻ ngoài của cậu và thậm chí còn thường xuyên mặc cho cậu những bộ váy dễ thương và hóa trang thành công chúa nhỏ. Để bồi dưỡng khí chất nghệ sĩ cho con trai, người mẹ cũng rất có tầm nhìn xa. Cô đã đăng ký cho anh ấy tham gia hầu hết các lớp học theo sở thích, từ lớp kịch đến lớp dẫn chương trình và lớp đọc thơ. Từ tiểu học đến trung học, Phùng Thiệu Phong luôn là trụ cột của văn học nghệ thuật trong trường. Cung thiếu nhi và giọng nói trong trẻo của ông luôn được nghe thấy tại các buổi biểu diễn nghệ thuật của trường. Vào năm cuối cấp 3, khi Học viện Hí kịch Thượng Hải tổ chức kỳ thi tuyển sinh, Phùng Thiệu Phong đã dễ dàng trúng tuyển vào khoa diễn xuất nhờ tài năng xuất chúng của mình. Trong thời gian học đại học, anh là sinh viên gương mẫu của lớp và thành tích học tập của anh luôn nằm trong số những sinh viên xuất sắc nhất. Không chỉ nhận được học bổng, anh còn được thầy cô và bạn bè yêu mến. Nhưng ngay sau khi tốt nghiệp, Phùng Thiệu Phong đã phải chịu một đòn giáng mạnh từ hiện thực. Khi mới đến Bắc Kinh, anh đã trải qua cuộc sống khó khăn trong một đoàn làm phim. Không tìm được việc làm ổn định và thu nhập cực kỳ ít ỏi. Để kiếm sống, anh liên tục di chuyển giữa các đoàn làm phim, cố gắng hết sức để có được một số vai diễn nhỏ không đáng kể. Mặc dù vậy, Phùng Thiệu Phong vẫn luôn nhất. Công chúng đã quen thuộc với mối quan hệ giữa Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, nhưng trước Triệu Lệ Dĩnh, thực ra đã có một mối quan hệ còn dang dở. Nhiều năm trước, anh tình cờ gặp nữ diễn viên nổi tiếng Nghê Ni tại một sự kiện thời trang và họ đã có một cuộc trò chuyện rất vui vẻ. Sau đó, Phùng Thiệu Phong công khai mối quan hệ này trên Weibo. Anh viết, Chúa bắt bạn phải chờ đợi để bạn có thể gặp được đúng người. Bây giờ tôi rất hạnh phúc. Những lời nói đó tràn đầy ngọt ngào và hạnh phúc. Mối quan hệ của họ phát triển nhanh chóng. Để đến phim trường thăm Nghê Ni, Phùng Thiệu Phong thường xuyên lái xe hàng trăm km. Và Nghê Ni thường xuyên nấu ăn cho anh ở nhà. Anh từng tự hào nói trong một cuộc phỏng vấn, về kỹ thuật nấu ăn của Nini thật hoàn hảo, và món ăn của cô ấy đặc biệt ngon. Bộ phim Iwan Tobe Good To You, vào vai những người yêu nhau như những người yêu nhau thực sự. Mỗi ánh nhìn và mỗi tiếp xúc thân mật trong phim đều bộc lộ sự hiểu ý ngầm tự nhiên nhất giữa những người yêu nhau. Khi Nini xuất hiện trong A Happy Camp, Phùng Thiệu Phong sẽ tìm nơi quay video cổ vũ cho cô và ủng hộ cô trong mọi việc cô làm, ngay cả khi anh đang quay phim. Thật không may, mối quan hệ này không kéo dài được đến cuối cùng. Có tin đồn rằng mẹ của Phùng không hài lòng với sự nghiệp của Nghê Ni, và cuối cùng mối quan hệ này đã kết thúc vì áp lực. Mặc dù lý do chia tay chưa bao giờ được làm rõ. Cả hai vẫn luôn giữ thái độ trưởng thành và chia tay một cách bình tĩnh. Sau khi chia tay, Phùng Thiệu Phong thỉnh thoảng có một số scandal. Nhưng chính cuộc hôn nhân với Triệu Lệ Dĩnh đã đưa anh trở lại với công chúng. Cuộc hôn nhân này thật cảm động vì
Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh bắt đầu quen nhau trên phim trường bộ phim Tây Du Ký, Nữ Vương Thiên Quốc. Trong phim, anh là một nhà sư đang đấu tranh để sinh tồn giữa thế gian. Trong khi Triệu Lệ Dĩnh là nữ hoàng thuần khiết và giàu tình cảm của vương quốc phụ nữ. Ngoài vở kịch, Phùng Thiệu Phong nhiều lần tuyên bố anh bị thu hút sâu sắc bởi vẻ đẹp trong sáng ấy của Triệu Lệ Dĩnh. Cả hai đều tràn ngập hạnh phúc trong suốt quá trình từ mối quan hệ bí mật cho đến mối quan hệ công khai cuối cùng. Đặc biệt vào đúng ngày sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong đã đăng ảnh giấy chứng nhận kết hôn của họ. Tuy đơn giản và mộc mạc nhưng không che giấu được niềm vui trong lòng họ. Sau khi kết hôn, Phùng Thiệu Phong dường như trở thành một người khác và hiếm khi chia sẻ về mối quan hệ của mình trước giới truyền thông. Có lần, anh đã xúc động nói trong một cuộc phỏng vấn và tỉnh táo như cô ấy lại có thể yêu tôi. Lời nói của anh đầy tự hào nhưng cũng có chút bối rối. Một lần khi tham gia ghi hình cho một chương trình ở nước ngoài, Phùng Thiệu Phong đã đi trực thăng. Nhìn cảnh đẹp hùng vĩ trước mắt, anh không khỏi muốn chia sẻ với vợ mình. Khi những người bạn nước ngoài tò mò nhìn vào điện thoại di động của anh mỉm cười giới thiệu, đây là vợ tôi. Khoảnh khắc ấm áp này thật cảm động, nhưng thật không may, cuộc hôn nhân đó không kéo dài được lâu. Chỉ 2 năm sau, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã đưa ra tuyên bố gần như cùng lúc, tuyên bố kết thúc cuộc hôn nhân một cách hòa bình. Triệu Lệ Dĩnh dũng cảm theo đuổi tình yêu và sống đúng với con người thật của mình. Phùng Thiệu Phong buồn bã nhớ lại rằng tình yêu mong manh như bong bóng. Thế giới giải trí luôn thay đổi cũng thực tế như chính cuộc sống vậy, sự duy nhất là trân trọng khoảnh khắc hiện tại. Khuôn mặt của Phùng Thiệu Phong lúc này có lẽ còn căng thẳng hơn cả một cây cung. Có lẽ anh hiểu rõ nỗi đau trong tim mình hơn bất kỳ ai khác. Một giây trước anh còn mơ ước trở thành một người quyền quý với quần áo sang trọng và đồ ăn ngon, giây tiếp theo anh đã bị thực tế đánh ngã xuống đất. Ai có thể nghĩ tới điều đó? Nhìn kìa! Triệu Lệ Dĩnh nhanh chóng nắm tay người đàn ông hơn cô 4 tuổi, trông có vẻ chững chạc và chững chạc. Cảnh tượng đó giống như một cơn giông bão bất ngờ, gây sốc và đáng sợ. Tôi muốn nói rằng, trong ngành giải trí, khuôn mặt thay đổi nhanh như trò ảo thuật vậy. Năm ngoái họ vẫn thể hiện tình yêu ngọt ngào như vậy, nhưng hôm nay họ đã khác quá nhiều đến mức khiến người ta phải hoa mắt. Triệu Lệ Dĩnh là một người phụ nữ cao ráo và xinh đẹp, cô ấy ngày càng quyến rũ hơn khi ngày hôm đó khi cô ở sân bay. Bộ trang phục giản dị của cô đã che giấu sự ghen tị và đố kỵ của vô số người. Nhưng hãy nghĩ mà xem, chuyện tình của cô ấy giống như việc bước đi trên đường vào ban đêm, thận trọng và đầy hồi hộp. Tôi đặc biệt tò mò về cảm giác của Phùng Thiệu Phong khi nghĩ về mối quan hệ mới này. Thành thật mà nói, rất hiếm khi một chuyện tình lãng mạn trong ngành giải trí lại gây ra scandal vào thời buổi ngày nay. Bất cứ khi nào các diễn viên trẻ tỏa sáng, họ dường như lại cạnh tranh xem ai có thể khi phải lòng nhanh hơn. Ngay khi tin tức Triệu Lệ Dĩnh hẹn hò với người đàn ông lớn tuổi hơn xuất hiện, nó đã lập tức gây nên làn sóng phẫn nộ. Một số người nói đó là tình yêu đích thực, một số người nói đùa, nhưng tôi chỉ cảm thấy rằng đây không phải là vấn đề cảm xúc, mà là một chiến trường trong vòng tròn. Đừng để giọng nói nhẹ nhàng tuần, vì trong giới này, một tin đồn nhỏ nhất cũng có thể gây ra sóng thần. Lần trước tôi thấy tin tức nói rằng Triệu Lệ Dĩnh và những người trong vòng tròn luôn tính toán, khi nào nên giữ khoảng cách, khi nào nên mạnh dạn tấn công, giống như một con báo gueta nhanh nhẹn. Di chuyển nhanh nhẹn trong khu rừng rậm rạp. Sau nhiều năm nỗ lực, cô đã hình thành nên một tính cách mạnh mẽ và biết rằng mỗi khoảnh khắc đều có thể trở thành bước ngoặt. Và đáng tiếc thay, Phùng Thiệu Phong thực sự là một ví dụ điển hình của sự thất bại. Bạn đã bao giờ nghĩ về điều đó chưa? Khi anh theo đuổi Triệu Lệ Dĩnh, giống như đang cưỡi ngựa phi nước đại, tràn đầy nhiệt huyết. Dường như hạnh phúc cả cuộc đời anh đều treo lơ lửng ở khoảnh khắc ấy. Nhưng tôi không ngờ rằng thời gian và không gian lại là những con quỷ thực sự. Chỉ trong vài tháng, hai người họ dường đông, và có lẽ anh vẫn đang tận hưởng vị ngọt của quá khứ,
và cái gai trong tim anh có lẽ lạnh hơn cả cơn gió ngày hôm đó. Suy cho cùng, tình yêu trong ngành giải trí cũng giống như bong bóng dưới ánh đèn, rực rỡ và chói lóa, nhưng cũng thoáng qua. Này, Triệu Lệ Dĩnh cười và nói trong một cuộc phỏng vấn. Tôi cứ để mọi chuyện diễn ra tự nhiên. Nếu tôi thích ai đó, tôi sẽ dũng cảm theo đuổi người đó. Thật sự khiến người ta phải thở dài, cô ấy thật sự biết cách sống. Biết cách trân trọng hạnh phúc thuộc về mình. Nhưng nhìn Phùng Thiệu Phong lần nữa, có lẽ không chỉ có mình anh hiểu được nỗi đau trong lòng anh. Tôi từng tự tin đến mức bầu trời có sụp đổ cũng không sao. Nhưng giờ đây, khi nhìn vào nụ cười hạnh phúc của người khác, nỗi cay đắng nơi khóe miệng tôi lại chân thực hơn bất kỳ ai khác. Giống như câu nói cuộc phải sở hữu họ, nhưng bạn phải biết cách buông bỏ. Tôi luôn cảm thấy rằng trong vòng tròn này, không có sự vĩnh cửu tuyệt đối. Hôm kia tôi thấy một câu trong bản tin giải trí khiến tôi xúc động, tình yêu giống như một chương trình tài năng không bao giờ kết thúc. Bất kỳ ai chiến thắng sẽ đứng trên đỉnh cao. Nhưng ai có thể đảm bảo rằng đỉnh cao này sẽ không bao giờ sụp đổ. Tuy nhiên, người khác khó có thể tác động tới hạnh phúc của Triệu Lệ Dĩnh. Rốt cuộc, cô ấy biết con đường của riêng mình. Bạn thấy đấy, cốt truyện này chẳng phải cũng giống như cuộc sống xung quanh chúng ta sao? Luôn có những người không muốn buông tay, luôn cảm thấy hạnh phúc nằm trong lòng bàn tay. Nhưng tình yêu và số phận lại không tuân theo quy luật. Một ngày, một đêm, những thay đổi diễn ra quá nhanh đến nỗi bạn thậm chí không kịp phản ứng. Chỉ là ngành công nghiệp giải trí là một sân gió và thay đổi cũng nhanh như gió. Phùng Thiệu Phong, ngươi nhất định đang hối hận. Nhưng đây chỉ là phản ứng bình thường. Đôi khi tôi nhận ra rằng hạnh phúc thực sự rất hiếm hoi nhưng lại rất dễ vụt mất. Nhưng dù thế nào đi nữa, sự lựa chọn của Triệu Lệ Dĩnh phản ánh sự tự do và dũng cảm của cô, đồng thời cũng minh họa một điều, tình yêu không có chuẩn mực, mỗi người đều phải đi theo con đường riêng của mình. Có thể một số người sẽ nghĩ rằng cô ấy di chuyển đi quá nhanh và quá dễ dàng, một số người sẽ nói rằng nhóm này quá đạo đức giả, nhưng cô ấy sống rất rõ ràng, không quan trọng người khác nghĩ gì. Miễn là cô ấy cảm thấy thoải mái trong lòng. Ngành công nghiệp giải trí giống như một chiếc kính lúp, hội tụ ánh sáng vô tận và phản chiếu những cái bóng vô tận. Đằng sau mỗi câu chuyện tình yêu của người nổi tiếng đều có rất nhiều câu chuyện chưa kể. Phùng đó không chỉ là nỗi buồn riêng của ông, mà giống như tiếng thở dài thầm lặng về tuổi trẻ và thời gian. Một số người nói rằng tình yêu là một sân khấu, và bất kỳ ai cũng có thể là nhân vật chính hoặc chỉ là một người qua đường. Nhưng dù thế nào đi nữa, tất cả rồi cũng sẽ qua, giống như làn khói ngày ấy, trôi đi trong không khí, và những gì còn lại chỉ là cảnh vật trước mắt và nỗi ám ảnh trong lòng. Không có người chiến thắng mãi mãi trong ngành giải trí, nhưng mỗi câu chuyện đều đáng để chúng ta trân trọng. Và tôi thích đọc loại truyện này. Chúng không hoàn hảo nhưng đủ chân thực để trở thành một phần của cuộc sống. Suy cho cùng, cuộc sống chỉ là cơn gió thoảng qua, có lúc thăng trầm, có vui có buồn. Nhưng dù thế nào đi nữa, Triệu Lệ Dĩnh vẫn lựa chọn cuộc sống mà cô muốn và học cách yêu một cách dũng cảm. Niềm hạnh phúc của cô không còn là sự ghen tị. Đó không phải là điều chúng ta đều mong muốn sao? Hãy sống ở hiện tại, trân trọng những gì đang ở trước mắt và đừng để cái gọi lại sự hoàn hảo chiếm lấy trái tim bạn. Hiện tại, hình ảnh Phùng Thiệu Phong và bạn gái mới lại xuất hiện trước công chúng khiến mọi người phải thở dài, buông tay không phải là trì trệ. Triệu Lệ Dĩnh vào vai một nữ công tố viên cứng rắn trong bộ phim mới Điều 20, lời thoại của cô cho thấy cô đã chuyển mình thành một diễn viên lão luyện. Phùng Thiệu Phong thử thách một vai diễn phức tạp và đa diện trong bộ phim mới, thể hiện sự theo đuổi nghệ thuật sâu sắc hơn. Một số người nói rằng hôn nhân giống như một tấm gương, phản chiếu bản chất chân thực nhất của con người. Trước tấm gương này, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh cuối cùng đã lựa chọn chấp nhận bước đi khác biệt của nhau. Khi số phận kết thúc, tình yêu có thể quay lưng, nhưng món quà mà cuộc sống đang mang tên trưởng thành, là thành quả sau quá trình tôi luyện.
và cuối cùng sẽ trở thành vinh quang mới theo thời gian.